Barista là một ngành mới ở Việt Nam mình, đặc biệt là ở Sài Gòn này. Bắt đầu nó nở rộ cũng được khoảng gần 10 năm nay thôi. Barista Collective tức là kết nối tập thể cộng đồng barista. Thì mọi người tới đây đều được thể hiện bản thân mình, đều được trao đổi kiến thức hay tự tay mình làm ly cà phê của mình. Chị muốn nó là cái nơi để chia sẻ cho những người mà chung ngành nghề. Nói chung là mình không có khoảng cách với nhau. Đúng rồi, miễn là cùng yêu cà phê. Chị là Thủy, chị là một giáo viên. Anh Đinh Trung, anh cũng ngang ngửa tuổi với chị. Trước khi quen anh Trung, chị đã có ý định mở quán cà phê rồi. Anh Trung trước khi quen chị cũng vậy. Cũng một lần tình cờ thì chị mới được tiếp xúc, được gặp anh Sally. Ảnh cũng đang có dự định mở cái quán cà phê, nên là ảnh mới trao đổi với tụi mình là rủ tụi mình cùng làm cái quán này. Chị với anh Trung với anh Charlie á cùng rất là thích một cái mô hình takeaway như kiểu ở Thái Lan hay là ở Úc. Nhưng mà vô tình á thì chị bắt gặp cái căn nhà này, kiểu như nó là một cái kiến trúc mà khiến cho toát lên cái cảm giác là ở đây nó rất là gần gũi, nó rất là ấm cúng từ xa xưa luôn á. Thì từ đó bắt đầu là chị với anh Trung với anh Charlie cùng suy nghĩ đến cái việc là làm sao để cái quán này nó ấm cúng, nó từ những cái vật liệu thân thiện, từ gỗ rồi cây cối, làm sao cho nó gần gũi với thiên nhiên, nó xanh mát. Tại vì đi bên ngoài cái đường á, nhìn vô cái quán nhỏ xíu và nhiều khi họ nhìn vào tưởng quán cóc, nhưng mà khi họ vào họ bất ngờ vì cái không gian ở trong nó lịch sự, nó ấm cúm, nó đẹp. Mà thậm chí là họ đẩy cái cửa qua bên này, cái họ thấy bên này có một cái khu vườn cũng xinh, cũng đẹp, quá trời thứ để họ bất ngờ. Cũng dành nữa. Thật ra là em gặp anh chị chủ như là một người, em dùng là người thầy. Thì tại vì anh chị chủ cho em được kiến thức nhiều hơn về cà phê, cũng như là những kiến thức về ngành F&B. Tiếp tới là như một người bạn, tại vì anh chị chủ cũng không có cách xa tuổi tụi em cho lắm. Thì giống như là mình cũng như là mình giao tiếp, mình trải lòng, mình học hỏi nó dễ hơn. Anh chị rất là nhiệt tình, giống như là nhà luôn vậy á. Rồi dù em mới tới có vài ngày thôi nhưng anh chị coi em như là em út trong nhà luôn. Em thấy ở đây mấy bạn rất là dễ thương, với lại chịu gọi là nói thẳng á, thẳng thắn với nhau, nhưng mình không bằng lòng cái gì, không thích nhau cái gì, hay là chấp nhận ưu điểm nào của bạn đó thì mình chia sẻ ra, mình nói ra thì giúp cho nhau tiến bộ. Về với anh thì nhân viên thì nói chung các bạn cũng như em mình thôi. Thì đầu tiên là vô thì tụi anh sẽ cho các bạn quen với cái văn hóa của quán này. Quán nào cũng có một cái văn hóa. Thì cái quán barista thì các bạn thấy là các bạn tới đây các bạn sẽ thấy là cũng có một cái văn hóa nó rất là riêng, nghĩa là thân thiện mọi người, nghĩa là family style. Tất cả mọi người ở đây không ai muốn đi làm một cái nơi mà sáng mở mắt ra mình chỉ ước mình không phải đến chỗ làm thôi. Ai cũng mong muốn là nó là một cái nơi mà mình thức dậy và mình muốn bước tới đó. Anh chị muốn là bạn làm cái nghề này là bạn theo nó lâu dài và hiểu được nghề, biết được cái khổ của nghề thì mới làm được. Thỉnh thoảng mình cảm thấy thì mình dành thời gian ở đây khá là nhiều, phần lớn. Nhưng mà tại vì mình yêu quý nơi này nên là mình mới cố gắng mình dồn hết tâm huyết cho cái cửa hàng này. Mình vẫn có thể cân bằng được cuộc sống cá nhân và học tập thêm cái gì đó, nhưng mà ở đây vẫn là ưu tiên hàng đầu của mình hiện giờ. Việc ở ngoài của em thì nó cũng hơi nhiều á, em vừa phải đi học, vừa phải thực tập và vừa phải đi làm, thì nó nhiều khi nó hơi quá sức luôn. Do mọi người đều vui vẻ với lại thông cảm cho em á, nó không lại gì hết trơn. Thực ra thì về cái chuyện cân bằng giữa cuộc sống với lại công việc đó hả, cơ bản nó vẫn trong cái giai đoạn mà vẫn phải cố gắng để mình xoay sở làm sao đó mình vừa ăn ngủ nghỉ nó đủ, rồi vừa phải làm được tất cả các việc đang hiện có đang ở quán. Có những thứ mà anh chị phải, tức là mang tính là gọi là về nhà, nhưng mà trong đầu lúc nào cũng phải suy nghĩ về cửa hàng ở cái
này nó thiếu sót làm sao, ở cái kia chưa ổn chỗ nào. Thậm chí là nhiều khi mà anh chị đi ăn á thì anh Trung cứ em thấy cái này sao, em thấy cái kia sao, là ăn mất cả ngon luôn. Tại trong cửa hàng mình đâu có nghĩ được đâu, cái mình ra ngoài cái tự nhiên mình chợt nhớ ra, mình nghĩ ra, cho nên thành ra là mọi thứ ảnh hưởng nhiều. là đang ở cửa hàng này hết. Đây là môi trường gọi là đối với mình là coffee and friend, thì không chỉ là tụi mình muốn truyền tải với khách hàng qua ly cà phê, chứ không phải là khách tới đây rồi sẽ khách về, hoặc là mình mong chờ là những lượt khách mới. Và tụi mình cố giữ những người khách cũ để thành những người bạn luôn. Anh thì anh gắn bó từ cái ngày đầu á, thì đa phần các bạn đến đây á, thì khoảng 99% là các bạn cực kỳ cá tính luôn. Mình nói chuyện với họ, mình kết nối với họ thì như họ xem mình như là người nhà luôn. Nên là đến đây rồi chia sẻ, rồi mà họ giúp đỡ mình rất là nhiều trong cái thời gian đầu khi mà quán mình mới ra, không ai biết đến đó. Em chỉ mới làm ở đây nhưng mà khách hàng em thấy như đây là nhà ấy, mọi người rất là tự nhiên. Xong mọi người hỏi ồ tên em là gì, em mới tới hả, chứ không như những nơi trước em làm chỉ như là khách hà, nhân viên là nhân viên, không tương tác gì với nhau nhiều. Nên em thấy ở đây rất là tốt khi về mặt khách hàng. Khách còn đẹp nữa. Ở đây thì chị thích nhất là ở đây đội ngũ các bạn rất là dễ thương đấy, và đặc biệt rất là nhớ tên chị. Cũng như là giống như là mấy bạn luôn luôn nhớ là chị thích uống như thế nào, hay là lâu lâu chị đổi vị như thế nào, thì mấy bạn luôn luôn là kiểu thông báo nhau để biết là chị đã đổi vị rồi. Thường thì mỗi tuần anh chị tới khoảng 2 cho tới 3 lần. Rất là chỉ đi một quán này duy nhất thôi, ít khi đi quán khác. Anh thì hay đi quán khác, còn chị chỉ thích tới đây thôi. Bởi vì mọi người rất là thân thiện, vui tính, cũng giống như gia đình của mình vậy á. Ngay từ cái lần đầu tiên á là đã cảm thấy là giống như là ở nhà rồi. Tại vì những bạn nhân viên ở đây rất là dễ thương. Ngoài cái việc mà bán cà phê thì các bạn có tư vấn cho mình là cái loại hạt uống như thế nào, có cái mùi vị ra sao, cho nên là mình cảm thấy hiểu nhiều về cà phê hơn. Anh gần như là ngày nào anh cũng qua đây. Nếu mà anh không đi công tác thì anh sẽ qua đây ngồi đọc sách và ngồi uống cà phê ở đây thôi. Anh rất thích những cái quán cà phê kiểu như này ở Sài Gòn. Mà hiện nay thì rất là ít, vì anh đi những cái vùng khác, ví dụ bên Thái chẳng hạn, thì anh thấy họ mở rất nhiều quán như thế này. Và đối với tụi anh thì những người làm việc giống anh thì rất thích những cái môi trường như thế này, nó yên tĩnh và nó nhẹ nhàng, cà phê lại ngon nữa. Cái ấn tượng đầu tiên của anh khi mà đến quán Barista Collective này á là cái sự ấm áp của các bạn nhân viên, cái không gian kiến trúc mà cực kỳ đặc biệt ở đây mang lại cho anh. Nó tạo một cảm giác anh rất là gần gũi với lại thiên nhiên, mộc mạc, thoải mái. Đó là những cái cảm giác mà khi anh bước tới anh thực sự anh enjoy, anh đắm chìm trong không gian này. Mình thì cũng làm trong cà phê, thì mình rất thích cái quán này. Bởi vì thứ nhất là về bên đồ uống này hợp vị với mình, và không gian thì hợp vị mình, và cách phục vụ cũng rất là tốt. Nên mình cũng rất hay thường xuyên ghé cà phê ở đây. Đa số những cái lúc mà mệt mỏi trong công việc á, thì anh hay tới đây thì cảm giác về những cái stress trong công việc thì nó sẽ không còn ở lại nhiều với mình. It's very cozy. The atmosphere is really nice. I feel like it feels very like you're in a backyard, in a garden somewhere. I really like that. Cái mà anh chị hướng tới nó là tính thân thiện và gần gũi. Những cái gì mà chúng ta uống hàng ngày, chúng ta quen với nó thì nó sẽ dễ mà gọi là tiếp cận với người dùng nhiều hơn. Đó là cái hướng mà mỗi lần khi làm món là anh chị luôn có đặt tình huống là khách họ có uống cái này dễ chịu không, họ có thích cái này không. Anh chỉ thích uống Rip thôi, Rip V60 ở quán nhất. Trước khi mà anh biết quán này thì uống cà phê cũng uống specialty, nhưng mà thường là những nơi khác thì họ Rip cà không có được chuẩn, và uống cà phê thì chỉ nghe vị đắng thôi, đắng nhiều. Còn uống ở quán này thì uống cà phê giống như là uống một số loại nước trái cây vậy. Double espresso, ngày nào anh uống. Vì anh từng uống cà phê khắp nơi rồi, nhưng mà anh thấy ở đây tụi em làm cái cà phê đó rất là ngon. Anh thích uống hand drip với lại espresso ở đây. Tại vì do chất lượng cà ở đây là tốt, do lấy từ bên Úc vậy. Về bua ở đây cũng có rất là nhiều loại hạt khá nổi tiếng của thế giới, và đặc biệt cà ở đây thì cũng nhập từ nước ngoài về. Mình có thể là trải nghiệm nhiều cái hương vị khác nhau của cà, và mình biết được cà thế giới nó như thế nào.
muốn tới quán này mà uống những cái món mà commercial thì anh không khuyên là phải tới món này. Chỉ những người mà yêu thích cà phê á thì anh mới đặc biệt recommend tới quán này để uống đúng, thưởng thức đúng cái cà phê. Cà là anh chị lấy từ Úc về, tại vì anh Charlie là người Úc gốc Việt, thành ra chị nhờ anh Charlie liên hệ trực tiếp với bên đó để mình đưa cà về nó dễ dàng hơn. Cái thổ nhưỡng và những cái farm bên vùng Trung Mỹ hay là vùng châu Phi chẳng hạn thì họ vốn đã khác thổ nhưỡng và cái hương vị rồi, nên là khi về đây thì mình tiếp tục mình duy trì nó, mình phục vụ khách hàng đến những cái thứ mà nó chất lượng nhất. Nói chung là trước đây có một thời gian chị sống ở Hà Nội thì sau khi mà chị về Sài Gòn á, thì chị còn nói với bạn bè chị một câu như thế này: Sài Gòn cái gì cũng có trừ cà phê ngon. Tuy nhiên mà chị thật sự đi vào Sài Gòn thì chị thử rất nhiều quán rất là nổi tiếng khác, nhưng mà chị vẫn không tìm được gọi là cái hương vị thực sự giống như ở ngoài Hà Nội đấy. Thì đến khi mà chị quán mở cửa và chị qua chị trải nghiệm nhiều lần, và thật sự là chị không còn gọi là không còn bận lòng phải đi ra Hà Nội uống cà phê nữa em ạ. Thì về định hướng phát triển trong tương lai cơ bản thì vẫn phải đầu tư trước mắt vào cái chất lượng thức uống, chất lượng quán xá, phải đảm bảo không gian, và đặc biệt mình phải đầu tư hơn nữa vào con người. Điều mà mình tự hào nhất khi mà một năm qua đó là Barista Collective được nhiều người yêu mến và biết đến nhiều. Mình thì mình luôn nghĩ cái nơi này là nó giống như là những cái bình riết vậy á. Tại vì một lần bạn riết ra là nó lại là một vị, thì mỗi ngày ở đây nó cũng là một cái sự gì đó khác biệt, một trải nghiệm mới, một cái gì đó mới lạ hơn tụi mình đem đến cho khách hàng mỗi ngày. Nếu như mà gọi tên quán chị á bằng một món cà phê nào đó trong menu thì chị nghĩ là chị sẽ gọi tên nó bằng cà phê dừa. Tại vì khi mà khách nói cà phê dừa, ở đâu có món đó thì đó là Barista Collective. Rồi để so sánh quán với là một món trong menu á, thì anh sẽ chọn là cold brew dừa. Bởi vì đối với anh thì cà phê là một cái sở thích của anh rồi. Ngoài ra thì cái sự kết hợp này nó còn đối với lại dừa nữa. Thì dừa là một cái thức uống nó rất là Việt Nam, nên năm ra cái sự kết hợp này khiến anh rất là thích. Và về cơ bản khi mà mình uống vào á, thì nó cũng rất là mát, nó mang tính chất giải khát cao, refresh bản thân tốt nữa. Tất nhiên là phải có cà phê nhỉ. Sau đó sẽ có một chút gì đó hậu vị, nó sẽ ngọt. Chắc mình nghĩ là cold brew dừa đó. Món hand drip V60. Tại vì mỗi cái món đó là cà phê thủ công, thì mỗi người sẽ có một style khác nhau, thì em muốn làm món đó để nói lên được cái style của em. Thì nói chung là trong một năm qua thì những khách hàng đã yêu mến Barista Collective, hay là những khách hàng chưa có dịp mà mình ghé tới Barista Collective thì hy vọng các bạn, các anh chị mình có thể ghé qua quán, mình thăm sơ qua để mình biết hơn, và mình cho Barista Collective một cơ hội để đội ngũ của chúng mình được phục vụ bạn, tiếp xúc với bạn, và thậm chí là mình make friend với nhau. Cảm ơn mọi người đã yêu thương Barista Collective thì nó mới được như bây giờ. Còn với những khách mà chưa bao giờ ghé Barista Collective thì mọi người hãy ghé đi, chắc chắn mọi người sẽ yêu không gian ở đây, yêu các món nước và yêu cả chúng tôi nữa.